Trên hành tinh này có một dòng nước chảy không bao giờ cạn. Đó không phải là nước sông, cũng chẳng phải nước biển, mà là nước mắt và sữa mẹ. Đức Phật từng nói một câu chấn động: sữa mẹ mà chúng ta đã bú trong vô thủy luân hồi còn nhiều hơn nước trong 4 biển đại dương. Nghe tưởng như ẩn dụ, nhưng không, đây là một sự thật sâu sắc và rợn người. Nó không chỉ mô tả về sự luân hồi mà còn đánh thức nơi ta một điều: ta đã trôi lăn quá lâu, đã bám víu quá dài và đã quên mất lối ra khỏi khổ đau. Con người thường nghĩ đời sống chỉ là sinh ra, lớn lên, đi học, đi làm, già đi, rồi chết. Nhưng trong con mắt của bậc giác ngộ, sự sống không hề bắt đầu từ khi chào đời, mà đã kéo dài từ nhiều kiếp về trước. Đến nỗi trong kinh Phật dùng chữ vô lượng vô biên, không thể tính đếm được. Bạn từng làm con của ai? Từng là vợ, là chồng, là cha mẹ, là súc sinh, thiên thần hay quỷ dữ? Tất cả đều đã diễn ra, tất cả đều đang lặp lại. Trong vòng luân hồi không lối thoát, mỗi lần sinh ra là một lần ta bú sữa mẹ. Không chỉ đối với loài người mà các loài như voi, hổ, hươu, nai đều phải nương vào dòng sữa mẹ để trưởng thành và khôn lớn. Vậy trong vô số kiếp đã qua, bạn đã bú sữa của bao nhiêu bà mẹ? 100, 1000 hay 1 triệu? Không, nhiều hơn số đó. Phật dạy, nhiều hơn cả nước trong 4 biển đại dương. Hãy tưởng tượng, 4 biển bao la chỉ là một giọt nhỏ so với lượng sữa bạn từng bú qua trong luân hồi. Một hình ảnh vừa thương xót, vừa kinh hãi. Bạn có từng nghĩ, người mẹ hiện tại có thể kiếp trước từng mắc nợ bạn, người bạn đang yêu có thể đã từng là cha của bạn. Và chính bạn đã từng đi ngang qua cõi súc sinh và là một loài trong số đó. Luân hồi đảo lộn vai trò làm cho thân phận luôn thay đổi. Nhưng bản chất khổ đau thì vẫn còn y nguyên, vì bạn chưa giác ngộ nên vẫn còn trôi lăn theo bánh xe sinh tử. Đêm dài cho kẻ thức, đường dài cho kẻ mệt. Luân hồi dài, kẻ ngu, không tường, chân diệu pháp. Vô thủy nghĩa là không có điểm khởi đầu. Không ai biết được bạn bắt đầu từ đâu, từ kiếp nào. Chỉ biết rằng bạn đã từng sinh, từng chết, từng khóc, từng cười, từng yêu, từng hận vô số lần. Và mỗi lần như vậy, bạn lại gieo thêm nghiệp, rồi nghiệp chồng chất lên nghiệp. Nếu chưa chịu dừng lại, sẽ còn bị tái sinh, sẽ tiếp tục làm cha mẹ, làm con cái, làm nạn nhân, làm thủ phạm. Luân hồi là một gánh xiếc, một trò chơi không hồi kết, nơi chỉ có người thức tỉnh mới chịu dừng lại và bước ra. Nếu bạn từng bú nhiều sữa mẹ hơn nước biển đại dương, vậy tại sao bạn vẫn chưa lớn? Tại sao bạn vẫn khổ, vẫn tham lam, sợ hãi và giận dữ? Phải chăng bạn chỉ lớn lên về mặt thể xác mà chưa từng lớn lên về tâm hồn? Không ai có thể dừng thay cho bạn, không vị thần linh nào cõng bạn lên thiên đường, không ai kéo bạn ra khỏi vòng quay sinh tử, ngoại trừ chính bạn. Hãy biết cách quay đầu, biết buông bỏ và tự mình đi trên con đường tỉnh thức. Đức Phật không đến để an ủi nhất thời, Ngài đến để nhổ tận gốc khổ đau bằng trí tuệ. Học chánh pháp, sống chánh niệm, giữ đức hạnh, hưởng an lạc. Đó là công thức, là con đường để bạn thoát khỏi sông mê biển khổ. Một cách bình an và hạnh phúc. Rồi có người nghĩ, thôi kệ, luân hồi cũng được. Sinh ra rồi chết đi, ai mà chẳng như vậy. Nhưng hãy nghĩ kỹ hơn, mỗi lần chết đi không phải là một giấc ngủ an lành, mà là cơn ác mộng. Lặp đi lặp lại, trong nhiều hình thái, thân phận khác nhau. Giải thoát không phải là trốn chạy cuộc đời, mà là tỉnh ra giữa giấc mộng dài mê ảo. Nhận ra bản chất của khổ đau, ở nơi ngay thân tâm của mình, không phải ở bên ngoài. Một giọt dầu nếu rơi xuống đại dương thì sẽ tan biến, nhưng nếu đặt đúng vào ngọn đèn, nó có thể chiếu sáng cả đêm. Hành trì chánh pháp cũng như vậy, là biết cách đặt tâm mình đúng chỗ để không còn trôi dạt giữa biển khổ vô minh. Kết luận: nếu không nghe lời Phật, bạn sẽ lại tiếp tục làm con của ai đó, rồi lại sinh con, rồi chết đi, rồi quên hết, rồi lại bắt đầu. Vòng quay như thế mãi. Sữa mẹ. Trong vô thủy luân hồi đã chảy nhiều hơn biển, còn bạn vẫn cứ lênh đênh giữa dòng đại dương vô tận đó, không có bến bờ. Hãy dừng lại, tỉnh ngộ và tìm lấy con đường giải thoát.
sữa mẹ từng chảy ngàn năm, nuôi ta lớn xác chẳng làm lớn tâm, biển khổ vẫn cuốn âm thầm, luân hồi chưa dứt vì lầm chưa tan. Một giọt tỉnh thức rơi ngang, chiếu soi vô lượng đoạn trường đã qua. Nếu còn khát sữa mẹ ta là còn chưa thấy nẻo ra luân hồi.